Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 10 tháng 8 của FBNC với những tin tức nổi bật sau. Truyền thông Anh gây xôn xao khi tiết lộ báo cáo hàng hải chấn động về những kẻ bám đuôi đã bị phát hiện, chính là các tàu ngầm Trung Quốc. Trước tình huống này, các chuyên gia Bắc Kinh đã lên tiếng phản pháo nước Anh chỉ cố theo dệt khả năng chống ngầm và rằng thực ra tàu ngầm Trung Quốc cố tình lộ diện cho tàu sân bay Anh phát hiện. Vì sao Trung Quốc tự tin khẳng định như vậy? Cũng trên mặt trận biển, học giả Đài Loan phân tích Mỹ-Nhật đang xoay trục chiến lược tác chiến với Trung Quốc là đối thủ trọng yếu và từ đây, Đài Loan sẽ hưởng lợi. Câu chuyện điều tra nguồn gốc Covid-19 tiếp tục có tình tiết kịch tính khi Trung Quốc cáo buộc phòng thí nghiệm thứ hai của Mỹ liên quan nguồn gốc Covid-19. Điều đáng nói, những sự cố Trung Quốc đưa ra đều đã từng được báo cáo, thực hư ra sao? Những tin tức đáng chú ý khác trên chính trường thế giới, Mỹ trừng phạt các công ty Nga vì bán vũ khí cho Iran, Syria và Triều Tiên. Trong lúc đó, Tổng thống Nga cam kết đảm bảo an ninh trước sự tấn công hàng hải của cướp biển. Trước tình hình căng thẳng ở chảo lửa Afghanistan, Đức từ chối lời kêu gọi đem viện binh trở lại Afghanistan. Liên Hợp Quốc đưa ra báo cáo đỏ về biến đổi khí hậu, xác nhận tác động từ nhân loại. Những diễn biến mới nhất trên toàn cầu ngày 10 tháng 8 sẽ được cập nhật ngay sau đây. Sự vụ đội tác chiến hàng không mẫu hạm Queen Elizabeth của Anh đi vào vùng Biển Đông nhạy cảm đã khiến cho Trung Quốc hao tâm tổn sức để cảnh báo và theo dõi chặt chẽ tình hình. Và trong bản tin sáng nay, FBNC đã đưa tin về việc nhóm tàu sân bay Anh đã phát hiện ra những kẻ bám đuôi dựa vào hệ thống thủy âm. Đó chính là hai tàu ngầm hạt nhân lớp thương Tweed 093 của Trung Quốc. Không những vậy, tuyên bố còn cho rằng một lớp tàu ngầm Aston của Anh đã xác định được chiếc tàu ngầm Tweed 093 thứ ba khi nó tuần tra về phía trước nhóm tàu sân bay. Đáng chú ý, phát hiện này đã cho thấy những thông tin mật báo trước đó của tình báo Anh là hoàn toàn đúng. Thế nhưng, ngay sau khi những thông tin chấn động được báo cáo rầm rộ, các chuyên gia quân sự Trung Quốc đã đăng đàn, đáp lời đây là những tin tức hoàn toàn không đáng tin cậy. Sau đó chỉ trích ngược đội tàu nước Anh, chỉ nhằm mục đích phô trương sự hiện diện trên Biển Đông và khoe mẽ sự tự hào về khả năng chống tàu ngầm của mình. Nói về năng lực phát hiện tàu ngầm nhờ vào hệ thống thủy âm, mà cụ thể là theo Daily Express, lý do tại sao Hải quân Anh có thể xác định được loại tàu ngầm là nhờ âm thanh do các cánh quạt trên mỗi tàu ngầm tạo ra là duy nhất. Tuy nhiên, một số chuyên gia quân sự Trung Quốc đã đặt câu hỏi về tính xác thực của báo cáo này. Theo Sean Yoping, chuyên gia quân sự kiêm nhà bình luận truyền hình của Trung Quốc cho biết, nhiều tàu chiến của Anh chưa đạt được khả năng hoạt động đầy đủ và khả năng chống tàu ngầm còn hạn chế. Đó là lý do tại sao báo cáo chỉ đang cố gắng khoe khoang khả năng chống tàu ngầm của Anh thông qua các biện pháp hạ bệ tàu ngầm của Trung Quốc. Một chuyên gia quân sự khác của Trung Quốc nói với tờ Hoàn Cầu Thời báo rằng, khi tiến hành một cuộc phục kích hoặc đánh chặn, tàu ngầm không cần phải ở gần tàu chiến thù địch mà thường triển khai tác chiến từ rất xa. Ở khoảng cách đó thì rất khó phát hiện ra tàu ngầm. Do vậy, vị chuyên gia này cho rằng có thể đang thực hành một cuộc huấn luyện từ xa với mục tiêu giả định đang hiện hữu thực tế, chính là đội tàu sân bay SMS Queen Elizabeth. Nên tàu ngầm Trung Quốc có thể cố tình lộ diện sau khi hoàn thành nhiệm vụ để gửi cảnh báo tới nhóm tác chiến tàu sân bay của Anh. Các chuyên gia Trung Quốc còn đồng lòng khẳng định với tờ Thời báo Hoàn Cầu là hiện nay truyền thông Vương quốc Anh đang bịa ra lời nói dối vô căn cứ này để khiến Vương quốc Anh giống như một nạn nhân, đổi trắng thay đen để tấn công Trung Quốc và tạo ra các lý thuyết về mối đe dọa mang tên Trung Quốc. Trong lúc đó, một học giả Đài Loan cho rằng cuộc tập trận mới đây giữa Mỹ và Nhật Bản đã hoàn toàn xoay trục nhắm vào Trung Quốc và những thách thức mà quân đội nước này đang đặt ra ở mặt trận biển. Cụ thể, tờ Taiwan News vừa dẫn lời học giả Huang En-ho của Viện Nghiên cứu Quốc phòng và An ninh hòn đảo cho biết phạm vi chiến lược quốc phòng của Mỹ và Nhật Bản đã dần chuyển dịch về phía Nam. Điều này sẽ đảm bảo an ninh eo biển Đài Loan và hỗ trợ Đài Loan phòng thủ trong trường hợp xảy ra xung đột. Bài báo cáo dựa trên những thực tế quan sát được từ cuộc tập trận quân sự lá chắn phương Đông năm 2021 của Mỹ và Nhật Bản. Theo học giả Hoàng, đây là cuộc tập trận được tổ chức thường niên và ban đầu nhằm giải quyết các mối đe dọa do Liên Xô và Triều Tiên gây ra, nhưng giờ tập trung hơn vào việc ngăn chặn một cuộc tấn công tiềm tàng của Trung Quốc vào quần đảo điếu ngư Senkaku mà Nhật Trung tranh chấp, cũng như ở eo biển Đài Loan. Ông Hoàng nói, mặc dù cuộc tập trận không xác định kẻ thù cụ thể, nhưng có thể thấy rõ từ các diễn biến của lá chắn phương Đông năm nay đang đối phó với những thách thức an ninh do sự bành trướng của Trung Quốc gây ra. Theo ghi nhận, cuộc tập trận lá chắn phương Đông năm 2021 bao gồm 1.700 binh sĩ Mỹ và 3.000 lực lượng phòng vệ mặt đất Nhật Bản, cũng như bổ sung các cuộc tập trận cả ở chiến tranh không gian và điện tử, kéo dài từ ngày 24 tháng 6 đến hết ngày 11 tháng 7. Về phía Trung Quốc, chỉ trong tháng 7, Trung Quốc đã thực hiện 2 cuộc tập trận hải quân, một ở biển Hoa Đông từ ngày 17 đến ngày 21 tháng 7 và một ở Biển Đông từ ngày 27 đến 29 tháng 7.
Trở lại với câu chuyện về việc truy tìm nguồn gốc dịch bệnh COVID-19, khi mà tờ đơn kiến nghị Tổ chức Y tế Thế giới WHO đến điều tra phòng thí nghiệm Fort Detrick của Mỹ đang nhận được hàng triệu chữ ký của người dân Trung Quốc, thì cơ quan truyền thông của Bắc Kinh lại tiếp tục đặt ra sự nghi vấn đối với một phòng thí nghiệm sinh học khác tại thị trấn Chapel Hill ở North Carolina. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên nói rằng phòng thí nghiệm của Đại học Bắc Carolina UNC tại Chapel Hill do chuyên gia về coronavirus người Mỹ nổi tiếng Ralph Baric đứng đầu đã trở thành tâm điểm nghi ngờ vì có thẩm quyền công khai trong việc thực hiện hàng loạt cuộc nghiên cứu về coronavirus. Do vậy, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã kêu gọi Mỹ mời các chuyên gia của Tổ chức Y tế Thế giới WHO đến điều tra cơ sở của trường đại học. Một chuyên gia an ninh sinh học Trung Quốc đã nhắc lại những sự cố thí nghiệm trong lịch sử được công chúng biết đến từ phòng thí nghiệm UNC này. Điều đó dẫn đến việc COVID-19 hoàn toàn có khả năng bị rò rỉ từ đây. Tờ Hoàn Cầu Thời báo của Trung Quốc thì liệt kê chi tiết rằng phòng thí nghiệm tại UNC Chapel Hill đã báo cáo 28 sự cố trong phòng thí nghiệm liên quan đến các sinh vật biến đổi gen cho các quan chức tại Viện Y tế Quốc gia Hoa Kỳ NIH từ tháng 1 năm 2016 đến tháng 6 năm 2020. 6 trong số các sự cố liên quan đến nhiều loại coronavirus khác nhau được tạo ra trong phòng thí nghiệm liên quan đến các thí nghiệm chủ yếu trên chuột, đều có lỗi cơ bản và các biện pháp khắc phục không chính xác. Tờ báo Trung Quốc còn dẫn chứng những báo cáo này đã được xuất bản bởi trang tin phi lợi nhuận ProPublica vào tháng 8 năm 2020. Bài báo cho đến nay vẫn còn và có tiêu đề như ảnh chụp trên màn hình. Trước những sự việc được lật lại, phía Trung Quốc có khả năng sẽ tiếp tục vận động một cuộc kêu gọi điều tra quy mô nhằm vào cơ sở nghiên cứu này của Mỹ. Liên quan đến mối quan hệ tiềm ẩn nhiều bất đồng giữa Mỹ và Nga, theo Washington, các công ty đã cung cấp vũ khí cho Iran, Syria và Triều Tiên đã vi phạm luật của Mỹ. Do đó, Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ đã áp dụng các biện pháp trừng phạt đối với 3 đơn vị của Nga bao gồm nhà sản xuất điện Polsat, Shutter Greenlight, Moscow và Asia Invest. Động thái này có nghĩa là các nhà chức trách Liên bang Mỹ sẽ không thể mua bất kỳ thứ gì hoặc bán bất kỳ thứ gì cho các công ty bị trừng phạt, đồng thời cũng không thể gửi cho họ bất kỳ viện trợ nào hoặc cấp phép sản phẩm của họ. Danh sách cũng bao gồm một số thực thể từ Iraq và Syria. Các hạn chế đối với các công ty sẽ được áp dụng trong ít nhất 2 năm trừ khi chúng bị Ngoại trưởng Mỹ hủy bỏ. Tuy nhiên, tài liệu không giải thích nguyên nhân của các lệnh trừng phạt, vì vậy không rõ chính xác những cáo buộc chống lại các công ty được Bộ Ngoại giao Mỹ niêm yết là gì. Phát biểu trước quyết định này, đặc phái viên Nga tại Mỹ Anatoly Antonov đã nhấn mạnh các biện pháp trừng phạt là không thể chấp nhận được. Ông Antonov cho rằng bất kỳ hạn chế nào áp đặt đối với các công ty Nga đều có thể gây tổn hại đến sự hợp tác có thể có giữa hai quốc gia và trái với tinh thần của các thỏa thuận mà Tổng thống Mỹ Joe Biden và Tổng thống Nga Vladimir Putin đạt được trong thời gian hội nghị thượng đỉnh Geneva, cũng như sự nỗ lực ổn định quan hệ giữa hai nước. Ông Antonov còn cáo buộc chính quyền Mỹ tiếp tục làm tình hình leo thang một cách giả tạo, tự kiêu ngạo cho mình quyền phán xét và trừng phạt tất cả mọi thứ. Trong nội bộ nước Nga, Tổng thống Nga Vladimir Putin vừa lên tuyên bố rằng Moscow sẽ đảm bảo an ninh ở Vịnh Ba Tư và Đại Tây Dương trong bối cảnh gia tăng các vụ tấn công liên quan đến cướp biển trên toàn cầu. Phát biểu tại một hội nghị về an ninh hàng hải của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc hôm thứ Hai ngày 9 tháng 8, Tổng thống Nga nhấn mạnh sự cần thiết của việc giải quyết tội phạm xuyên quốc gia. Thật không may, đã có rất nhiều mối đe dọa dọc theo các tuyến đường biển, và đó là lý do tại sao điều quan trọng là ngày nay chúng ta đang xem xét là các vấn đề thực tế, thực chất liên quan đến cuộc chiến chống cướp biển của thế kỷ 21, nghĩa là thiết lập một biện pháp chống lại tội phạm xuyên quốc gia hiệu quả hơn và ngăn chặn việc sử dụng biển và đại dương cho các mục đích tội phạm. Ông nhấn mạnh rằng Nga quan tâm đến việc xây dựng quan hệ hữu ích với Hiệp hội các quốc gia vành đai Ấn Độ Dương và Ủy ban Ấn Độ Dương. Đồng thời, Moscow đang tìm cách tăng cường an ninh ở khu vực Vịnh Ba Tư, cũng như ở Đại Tây Dương, nơi các vụ cướp trên biển, kèm theo bắt con tin ngày càng trở nên thường xuyên hơn. Theo Tổng thống Nga, vấn đề là thật sự khó khăn đối với một số quốc gia khi tự mình giải quyết các tổ hợp tội phạm, cướp biển và khủng bố xuyên quốc gia. Do vậy, ông Putin kêu gọi hợp nhất tiềm năng sức mạnh của các dịch vụ đặc biệt và lực lượng vũ trang liên quan của tất cả các quốc gia dưới sự bảo trợ của Liên Hợp Quốc. Cùng với đó còn có thể tích cực hợp tác với các chuyên gia, các nhà khoa học và thậm chí cả giới doanh nhân. Ông Putin cam kết rằng Nga sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm trong các hoạt động chống khủng bố và phòng chống tội phạm, cũng như theo dõi và vô hiệu hóa các băng nhóm, bao gồm cả những băng nhóm ở các khu vực hàng hải. Tổng thống cũng tái khẳng định sự tuân thủ của Nga đối với sứ mệnh chung là chống tội phạm hàng hải dưới mọi hình thức. Nhận xét này được đưa ra sau khi một đội đặc nhiệm của Vương quốc Anh được cho là đã triển khai tới Yemen để truy tìm những kẻ đứng sau vụ tấn công bằng máy bay không người lái vào tàu chở dầu Maastricht do Israel vận hành ở Vịnh Ba Tư, khiến một nhân viên an ninh của Anh thiệt mạng. Cũng chính sự vụ này mà Iran đã bị Israel, Mỹ và Anh réo tên là kẻ chủ mưu, nhưng nước Cộng hòa Hồi giáo đã kịch liệt phủ nhận mọi cáo buộc.
Ở một diễn biến khác, trước tình hình căng thẳng ở Afghanistan, sau khi phiến quân Taliban đã chiếm lĩnh nhiều thủ phủ quan trọng của đất nước, bao gồm cả Kunduz, nơi quân đội Đức đã triển khai trong một thập kỷ, đã có những lời kêu gọi quân đội Đức tham chiến trở lại, nhưng Bộ trưởng Quốc phòng Đức hôm thứ Hai ngày 9 tháng 8 đã bác bỏ lời kêu gọi này. Cụ thể, mặc dù Bộ trưởng Quốc phòng Đức Annegret Kramp-Karrenbauer cho biết trên Twitter, các báo cáo từ Kunduz và từ khắp Afghanistan là cay đắng và tổn thương rất nhiều, nhưng bà Kramp-Karrenbauer cho rằng việc đánh bại chúng sẽ đòi hỏi một chiến dịch lâu dài và khó khăn, trong khi một số người trong đảng bảo thủ của bà muốn quân đội Đức tham gia vào một cuộc can thiệp chống lại Taliban kể từ khi Hoa Kỳ công bố kế hoạch rút quân hồi tháng 4 vào ngày 11 tháng 9 và Liên minh xuyên Đại Tây Dương NATO làm theo. Bạo lực đã leo thang khi phiến quân Taliban bắt đầu đánh chiếm lãnh thổ mạnh mẽ. Bà Kramp-Karrenbauer đã đổ lỗi cho cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump vì đã đạt được thỏa thuận với lực lượng Taliban vào năm 2020 để quân đội Mỹ rời đi, mặc dù người kế nhiệm là Tổng thống Joe Biden mới là người thực hiện tiến trình rút quân. Bà nói rằng thỏa thuận đáng tiếc của ông Trump với Taliban là sự khởi đầu của dấu chấm hết. Theo Reuters, Đức có lực lượng quân đội lớn thứ hai ở Afghanistan sau Hoa Kỳ, mất nhiều quân hơn trong cuộc chiến ở Kunduz hơn bất kỳ nơi nào khác kể từ Thế chiến thứ hai. Theo Reuters, một số lượng kỷ lục người di cư đã vượt qua biên giới Ba Lan với Belarus kể từ cuối tuần trước, trong bối cảnh Belarus đang bị cáo buộc cố tình sử dụng những người vượt biên trái phép để gây áp lực với các quốc gia Liên minh châu Âu. Ba Lan và Litva đã chứng kiến sự gia tăng di cư bất hợp pháp trong những tuần gần đây, nghiêm trọng đến mức các nước đã kêu gọi EU giúp đỡ, với Quốc hội ở Litva đã phải lên kế hoạch cho một phiên họp bất thường vào thứ Ba, ngày 10 tháng 8 để thảo luận về vấn đề này. Nhà chức trách các nước cáo buộc Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko sử dụng người di cư để gây áp lực, buộc EU phải đảo ngược các lệnh trừng phạt đối với nước này. Bên cạnh đó, Belarus cũng được cho là đòi hỏi EU gây áp lực với Ba Lan, vì nước này đã cho vận động viên người Belarus Krystyana Timanokaya ở lại, khi nữ vận động viên này từ chối trở về lại quê nhà từ Thế vận hội Tokyo. Lực lượng biên phòng Ba Lan cho biết trong một tuyên bố hôm thứ Hai ngày 9 tháng 8 rằng họ đã bắt giữ 349 người di cư bất hợp pháp vượt biên giới Belarus. Báo cáo cho biết những người di cư có thể đến từ Iraq và Afghanistan. Phát ngôn viên của lực lượng biên phòng Ba Lan cho biết số lượng người di cư bị giam giữ kể từ tháng 6 tuần trước là một kỷ lục. Hôm thứ Sáu ngày 6 tháng 8, Ba Lan và Litva đã kêu gọi các tổ chức châu Âu giúp họ giải quyết vấn đề di cư. Các bộ trưởng nội vụ của Liên minh châu Âu sẽ thảo luận về vấn đề này tại một cuộc họp bất thường vào ngày 18 tháng 8. Ông Lukashenko đã từng nói rằng Belarus sẽ trả đũa khi bị dính đòn và các nước phương Tây không nên sử dụng các biện pháp trừng phạt đối với Belarus. Vào ngày thứ Hai đầu tuần này cũng đã đánh dấu kỷ niệm lần đầu tiên của một cuộc bầu cử mà các đối thủ cho rằng đã bị gian lận để cho ông Lukashenko giành chiến thắng. Hãy kết thúc bản tin hôm nay bằng một thông tin quan trọng về môi trường. Các nhà khoa học Liên Hợp Quốc đã đưa ra lời kêu gọi làm rõ về thảm họa biến đổi khí hậu và xác nhận rằng nó rõ ràng là do con người gây ra. Báo cáo từ Liên Hợp Quốc cảnh báo trừ khi lượng khí thải được cắt giảm, bằng không nhiệt độ sẽ vượt thêm qua ngưỡng 1,5 độ C trong vòng 2 thập kỷ. Tất cả những hiện tượng mà chúng ta đang thấy, từ những đợt nắng nóng chết người, cháy rừng tàn phá các thị trấn của Hoa Kỳ, các khu rừng ở Hy Lạp và Siberia, tảng băng tan ở Greenland, lũ lụt tàn phá ở Đức, đều đặt ra một thực trạng là thế giới đang ở gần nguy hiểm với sự nóng lên toàn cầu, và nó rõ ràng do con người gây ra. Đó là lời cảnh báo thảm khốc từ Hội đồng Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu vào ngày thứ Hai, ngày 9 tháng 8. Báo cáo của Ủy ban Liên Chính phủ về biến đổi khí hậu cảnh báo nồng độ khí nhà kính trong khí quyển đã đủ cao để phá vỡ khí hậu trong nhiều thập kỷ, nếu không muốn nói là hàng thế kỷ. Dựa trên hơn 14.000 nghiên cứu khoa học, báo cáo cung cấp cho chúng ta bức tranh toàn cảnh và chi tiết nhất về biến đổi khí hậu đang thay đổi thế giới tự nhiên như thế nào và những gì còn có thể ở phía trước. Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã mô tả báo cáo này là một mã màu đỏ cho nhân loại, đồng thời kêu gọi chấm dứt việc sử dụng than và các nhiên liệu hóa thạch gây ô nhiễm nặng khác. Sự ấm lên 1,1 độ đã được ghi nhận đủ để gây ra các đợt nắng nóng, lũ lụt, bão và hỏa hoạn thảm khốc trên toàn cầu. Và cột mốc vượt ngưỡng 1,5 độ C sẽ là một thảm họa lớn hơn rất nhiều mà con người phải đối mặt. Theo Reuters, các cam kết của quốc gia cho đến nay vẫn chưa đầy đủ, nhưng họ sẽ phải chịu áp lực để tiến đến cam kết thực hiện các hành động quyết liệt hơn với một nguồn ngân sách đáng kể để thực hiện hành động bảo vệ môi trường. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Hãy đăng ký kênh để cập nhật những diễn biến mới nhất trong các bản tin tiếp theo của SBNC. Xin chào và hẹn gặp lại!